vết thương không lành nếu vẫn còn bên anh. Có nên dừng lại, baby talk to me. Mic bên này hôm nay không hay ra. Theo anh nhìn nắng, nhìn nách ngăn. Tại sao gọi là nhìn nách ngăn à? Double trouble right now, went to this street. I have given so much more than ability. Đây này khó lắm, tôi không đọc được. You love me but you hurt me. You lie all the time and you said you believe me. No way, fake to real fake. Let me know I got to my way. Giờ mơ xa rồi, đó hơn này thôi. Xa nhau dù đau em sẽ vui anh ơi. Trong một giây, bên đi hay quá khứ từ đây và về đành chia tay. Hạnh phúc anh tự tìm lấy, xem như những lời hứa nhạt phai. Xem như anh chẳng biết ngày mai và em không quan tâm đâu rằng anh yêu ai. Vì chúng ta đã dừng lại, em sẽ quên anh trong một giây. Quên đi hay quá khứ từ đây và nếu mà đang không hết về đành chia tay. Hạnh phúc anh từ tim lấy, xem như những lời hứa nhạt phai. Xem như anh chẳng biết mình sai và em không quan tâm đâu rằng anh yêu ai. Vì chúng ta đã dừng lại. Ôi mọi người nói chuyện với tay đi. Trời giọng mình về đây nhạc vời. Có ai gì liên quan đến Merry Christmas không? Let me talk to you. Giáp được. Hello, history nha. History nghe quen như là cái gì nhỉ? À, mọi người bây giờ mọi người muốn nghe bài gì? Mọi người có thể yêu cầu Tây sẽ, nếu mà Tây biết thì Tây sẽ hát tặng mọi người nhá. Cái bài gì liên quan đến Christmas nhỉ? Hello anh Doraemon, Jingle Bell, bài đó cũng được. Bên này bài gì nhỉ? Em đang bấm vừa. À, chứ tớ không biết hát rồi. Thương thì phải. Bài gì? Bài thương thì phải á? Có bài đó hả? Nhưng mà em chưa nghe bao giờ, em sợ không biết hát à? Bài đó là giáp hay sao? Giáp thì em có thể tự giáp được. Còn hát thì phải nghe rồi mới hát đầu cổ. Ơ nghe nhạc bài này quay này. Hello anh. À
bài buồn của anh ở ok. Sau bài này sẽ hát bài buồn của anh nhá. Hơi cấm một nhiều chán lắm á. Cảm ơn anh Hitari. Cảm ơn mọi người lên bông hoa miễn phí ở đây cho đây nhá. Cảm ơn mọi người yêu ạ. Mọi người có thể ủng hộ đây bằng cách nhấp follow cho đây bên này hoặc bên này nha. Vào
nhưng không biết phải làm sao. Cảm ơn anh Bi, cảm ơn anh Nhìn nhá. Vợ nào cơ? Vợ nào? Mọi người ơi, mọi người lên bóng free cho tay nhá. Hello ca. Bên đây là bài nỗi buồn, à bài buồn của anh nhá. Vợ Tây á? Không phải, Tây không phải là vợ của Bi. Vâng, không phải mèo ạ, à, em là yêu tinh. Em là yêu tinh ăn thịt người á. Không phải. Nhầm rồi. Đôi khi cô đơn giết em từng cơn. Anh hỡi, bao nhiêu nước mắt để đôi bình yên bên anh. Ok anh. Sau bao lâu quen, tối nay mình em lê bước, em ước gì cánh tay mình đừng buông ra. Chạy theo anh ở nơi trời xa lắm anh ơi, tình ơi người ơi, chạy đi đâu để có niềm vui vui cho nỗi buồn. Hà Giang thu còn chưa kịp thấy lá kia sao lòng anh vội thay. Em ở lại đều một mình nhớ thương ngày không nắng lòng em tựa đông giá băng thắt tàn màu mưa. À đi sinh nhật mem chị mỏ má, đúng rồi bài này đang đứng đầu bảng ấy. Mặt của anh giờ đây khóe mi tay lệ tuôn thật chay. Em rất buồn nhưng không biết phải làm sao. Sang tháng là lên top đó. Lên top gì cơ? Em thấy lên top rồi mà, đang đứng đầu bảng rồi mà. Nhưng em cũng chẳng còn ai. Hết rồi. Còn bài gì hot nữa không nhỉ? Ủa mấy giờ vậy anh? Tại vì em phải trực á, nay em trực. Bà già hả? Trời ơi, nó gọi móm rồi bà già. Kỳ quá à. Giờ có mặt ở quán rồi, ok anh. Hai bài gì vui nhỉ? À có bài này này. Chào Mia. Nghe anh nhớ em á. Em hát bài đó nha. Quên đầu quên đuôi mà nay chị Mắm cũng có show. Oh my god, chào đi sao cả má. Chào 你说爱你说爱你说掉过就知道你说了几句睡一睡我吧。 Ăn cơm nhà á? Em ăn cơm hàng á? Ăn cơm hàng đó. Chưa, mẹ em chưa có cho yêu đâu. Tay chưa có đủ tuổi lấy chồng. Bài này lại để cắt da tăng lên.
thấy cưng quá thì em hát lại nhá. Không, em không lấy vợ đâu, em thích lấy chồng cơ. Tay yêu con trai thì không yêu con gái. No. Oh my god, 到底想干嘛？心中一直知道我傻了傻。 切个高背都丢着翅膀，还有那酸人的话。救命啊！别再问我了，救命杀到看耐心一大把。你心上人扔了，还来不及说话，嘴里对你已经冷白了。他说啊，是，他说啊，不要抱怨，他不知道啦。 你说爱你说啊，你说让我知道的说啦。他说啊，哎哎，他说啊，难道这句想法不后悔吗？哎呀，你说爱你说啊，有人爱过，现在谁的童话，幸福会不会欧巴？ 哦， 没有老师，我可以了，哎，你呢？怎么没有老师啊？我可以了。 À đúng luôn. Oh my god, 到底想干嘛？心就已经知道我下楼下，写个告白的书，还有那酸泪的话。救命啊！别再问我了，救命！想到看内心一道疤，你想你扔了，还来不及说话，只能对你今日真的膜拜啦。 他说啊，只是他说啊，不要爸爸，他用心知道啦。哎呀，你说爱你说啊，你说了终于知道你说啦。他说啊，哎哎，他说啊，难道这句想法不后悔吗？哎呀，你说爱你说啊，有恋爱有区别的童话，幸福会不会欧巴？ Bye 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 bye, lại thúc đừng chạy nhá, cho mình mất giọng rồi. Ta xưa á, xưa xưa ta xưa á, bao giờ ta bu chi chi tao ya. Hai ya, ni xưa ai ni xưa á, ni xưa đã hoa du tê tao đi xưa ra. Ta xưa á, ê ê ta xưa á, na na chi chi chung phá phá phu phu hay mà. 你说爱你说啊，你说爱有几个对，会不会欧巴？ Tại sao lại mua mua gì cơ? Hello anh Rơm, xin chào mọi người. Đây là đẻ thương đúng rồi, không bàn được. À không, à, anh ca khẩu trang đúng không? Muốn ai cơ? Ai muốn mua cái gì cơ? À ước gì có tiền mua thêm về. À đúng rồi, mua làm sao được? Không thể mua được. Tây chỉ có thể để yêu thương thôi, không có bán được. Bài này là bài đấy thúc đừng chạy nha em yêu. Mèo là chồng của mèo trên cam mà. Trời ơi kỳ gì vậy? Người ta là ai cũng như ca sao được? Sao có thể yêu đàn ông như ca được? Bọn em lại yêu con trai, chứ bọn em đâu có yêu đồng giới tính đâu, đúng không em? Ca kỳ quá. Tiếp theo mọi người muốn nghe bài gì nhỉ? Còn bài gì vui nữa không nhỉ? Hay bài vui đấy. Anh yêu anh gà. Eo ơi khiếp. Eo ơi. Nhưng mà rất tiếc anh gà lại toàn yêu gái đẹp thôi, có yêu ca đâu. Đấy, ca tương tư làm chi cho khổ nè. Ca yêu bo đi. Bo em thấy ế kìa, không có ai rước kìa. Yêu bo đi ca. Bài này bị cái yếm mèo nó đầu độc này. Anh mắt con khó sơ cho anh lạnh lùng với em. Thì nghĩ ngay cây lấp lơ mà luôn bên khe trời xanh. Anh thật nhiều đến đôi giống như đưa ngọc thế này. Mà em chẳng quan tâm vẫn đang ở đây chờ người. Không nhớ. Không hợp với anh à? Ơ
Thì sẽ lại không hợp với anh Bo đáng yêu thầy. Lỡ khi người nhiều biết tới em thì anh để lâu nào. Nam Tam Kỳ xin chào anh nhá. Mày này em không biết hát rồi. Xin cho người người nhau khắp phố đều thích anh. Thích nghe qua nhiều mà đến. Ơ có bé. Nghe thử có hay không? Nó có luôn mày ghê chứ. Do em xem bằng PC á. Tất cả đã bị bao vây. Cái gì vậy? Mình như cái lò á. Như cái lò á, em hát không được. Thêm thích hàng mi anh mới quên yêu sao cho anh lạnh lùng với em. Thích hiểu người cười lên lớp ba bên mình khuê môi chẳng sao lắng quên. Thích anh thật nhiều đến nỗi giống như đường ngọc thế này mà em chẳng quan tâm. Bây giờ sẽ là giờ tập hát của Tây. Ha, là mình sẽ tập hát. Ở lại anh đi dạo phát nhá. Ghét bỏ, bỏ em đi. Thích bài này quá. Ơ hay, người ta hát hay mà. 500 anh em à. 我喜欢你的眼睛你的睫毛你的脸袄我喜欢你的书问你的睡觉你的微笑我喜欢你光是这都是早教笑别闹我会呼吸数平你觉得还好我喜欢你的衬衫你的小气你的味道我想过你的人梦你的手套你的仙草我喜欢你光是这就明亮真好。Chị lại phát âm sai rồi mèo à. Chàng á sao lại chàng vậy. Chỉ mày khi có mẹ chỉ mong. Chỉ có nhì chứ mày khi. Ơ chữ mày đọc là gì à em. Chữ mỏ. Trên có nguyên bầy mèo. Họ hàng nghe kéo vào đây. Tắt mèo là mèo. Trời ơi dã man không có bán được. Chị chào. Hello room. Mọi người ơi, mọi người lên bông free cho tay nghe.
À đúng rồi, bài đó đúng không? Được rồi, em sẽ phát bài đó cho. Tại vì em đang ghiền bài này á. Leo leo vậy ghê. Ủa mèo em lên sâu có hay hay hát tiếng Trung không? Tại vì bị mèo nó cho nghe xong rồi miệng luôn ý. Biết ngay mà. Tại đa số những bạn nào mà biết tiếng Trung là hay hát lắm mà. Vô chuyện này biết bao nhiêu thứ để tìm vui. Em gặp anh là điều duy nhất là em cảm thấy là niềm vui. Em là một con nhỏ bỏ cả thế giới để yêu anh. Anh không tin thì cứ ôm tay thì biết tình cảm bao nhiêu xem. Em không yêu bằng lời nói, em yêu bằng thời gian. Vì chỉ thời gian cho ta biết được đâu mới là hạnh phúc trời ban. Em nhớ anh nhiều lắm, em muốn về với anh. Nơi Sài Gòn này quá trời trội, nó làm cuộc sống em lắm lem. Anh đừng nói về tình cảm, anh đừng. Em có thể lên phần trái tim bằng từ nhà ở nhà sắc gió. Em ghét ông trời cho anh và em gặp gỡ. Rồi đó bắt hai ta sẽ nhau em như lời cá lên bờ tập thở. Thế giới này thì thật to nhưng em chỉ yêu một phần nhỏ. Phần còn lại là sẽ chăm sóc và lo cho anh như thế đó. Thế giới này thì thật to tim em chỉ cần anh hiểu rõ. Lãng mạn và yêu anh, mong anh một ngày sẽ hiểu nó. Mèo hả? Mèo em sâu mấy giờ? Em nói giờ lên đây để cho anh Bi khi nào anh đi vào nghe. Hát tiếng Trung đúng hay luôn á. Còn em hát thật là đáng sợ, giống như hát một cái ngôn ngữ ở hành tinh nào ấy. Hạnh phúc khó khăn lắm mình mới có được. Vì thế nên em đâu dám đem ra cá cược. Cuộc sống em giờ có anh như vậy là đủ. Em không muốn yêu ai hay quay lại người cũ. Đơn giản vì em xác định được mình thương ai. Em muốn mình cố gắng hơn nhiều cho tương lai. Mặc kệ con đường này đi nhiều chướng ngại, em sẽ cố dẫn anh theo nếu lỡ anh vướng lại. To hơn mỗi ngày vì như thế làm tôi nghĩ đến em trong mọi giây. Trong cơn mưa hôm nay sao lại có nắng, giống như thế trong lòng trong vắng. Chắc là do tim anh đang cần ai đó. Có phải em một bàn tay hay bờ vai nhỏ suy nghĩ trong anh, có chăng em hiểu rõ. Lãng mạn và yêu anh, mong anh một ngày sẽ hiểu nó. Nếu con thuyền là anh một ngày sẽ ra khơi, em là bên cô cười thật to liệu anh có trả lời. Giữa dòng đời sóng biển xô để anh đã rời, chỉ cần anh nói lời về ok em sẽ đợi. Theo anh vô hả? Mỗi lần giáp miền Nam cảm thấy cái miệng nó sắp bị mỏi hết cả miệng. Này mẹ có sâu không em? Em có sâu không? Anh hai. Vì yêu vì thương ngày qua còn vương. Như em viết bức thư không hình dung và nhiều cảm xúc u về. Ồ, hôm nay mèo không ở sâu nhá. Ồ, về mai có sâu không? Ồ, mai có bão thật không ta?
giây ai bé giám sát phiên đúng không? Ta gặp nhau nơi phố quen và ánh mắt của anh làm tay xa lên mà rồi đêm nằm nghe sao nhớ ai không biết bây giờ anh làm chi bối rối rất nhiều nắng cứ mãi ghé nơi đây làm tim ai ngất ngây từng ngày đêm mới trôi bụng tan màu liệu nắng cay đêm bài tình ca em hát lên giờ em thầm yêu anh mất rồi biết con tim này đã yêu nhưng đời mới chẳng nói nên lời biết thương nên em lại nhớ nhưng chẳng biết anh ở đâu rồi vì người làm cho bóng tối đã mãi mãi đi thật xa ấm áp đôi bàn tay lòng em giờ đây không đổi thay nếu như ta bên cạnh nhau em sẽ yêu anh mãi không thôi nếu như ta chung một sẽ đi đến cuối con đường từng ngày mưa rơi nơi ấy em qua hàng cây giây phút sau lại trôi thời gian chậm thôi vì em đã yêu anh rồi đừng nhớ nụ cười anh thật lâu nhớ cả nơi ta gặp nhau anh đến cho miệng phim đi mau trong mơ em thấy hai ta ở bên nhau đây là cứ thế con tim này mãi vang về chuyện nó cứ đen nhưng lại không tan em mang cảm giác dâu thì cứ suy nghĩ lung tung nên đau đầu liệu nắng có nghe thấy đêm tình ca em hát lên giờ em thầm yêu anh mất rồi biết con tim này đã yêu nhưng đôi môi chẳng nói nên lời biết thương nên em lại nhớ nhưng ở đâu rồi ấm áp đôi bàn tay lòng em giờ đây không đổi thay nếu như ta bên cạnh nhau em sẽ yêu anh mãi không thôi nếu như ta chung một lời em sẽ đi đến cuối con đường từng ngày mưa rơi nơi ấy đã có nắng qua hàng cây giây phút sau lại trôi thời gian chậm thôi vì em đã lỡ yêu anh rồi viết cho anh ngàn lời yêu làm sao có thể quên người làm cho em luôn tin là đây người yêu sợ hãi ta ta ra ta ta ra ta ta ra mình hát về gì nữa nhỉ? Được cùng anh gặp tên hai đứa mình đến về sau ái tình em bị cảm á em bị khó chịu á
Hello Nguyễn Thanh Thanh. Tại vì em hay yếu á. Trời ơi, cái gì mà bị gì cảm cúm không phải. H5N1 nghe ghê quá à. Không phải. Ở nhà mình hay nghe bài gì ta? Thịt như nào? Ok. Nhiều khi em im lặng chẳng phải vì nước mắt em đã khô. Hello anh Hoài Phan. Em bơ phơ đã quá nhiều từ khi anh tới. Sao em yêu đuối trong lòng em sâu đi. Chỉ mong anh cứ yêu như ngày xưa, cứ bên em chiều mưa rất lạnh. Mà thôi anh đã đi. Tạm biệt anh nhé anh, hôm nay mình chia xa. Bài này là bài tạm biệt anh nhé. Mọi chuyện cũng sẽ qua. Tạm biệt những dấu yêu em cho là mãi mãi. Nước mắt cứ rơi khi em nói. Tạm biệt những đó hoa, anh bỏ lại ngày xuân. Tạm biệt những ai ân, chia đôi những dấu chân. Từ ngày yêu rất nhiều, em không còn gì hối tiếc. Biết đâu chúng ta sẽ gặp lại nhau. Nhiều khi em im lặng chẳng phải vì nước mắt em đã khô. Em bơ vơ đã quá nhiều khi anh tới. Sau em vẫn còn chút yêu đuối trong lòng em sâu đi. Mọi người ơi, hết giờ rồi. Ở tay vẽ sang bên kia hướng dẫn cho idol mới. Thế nên tạm biệt mọi người nhá. Hẹn gặp lại mọi người vào những sắp đáp mọi người.